Alo ạ. Chị Linh sửa điện lạnh đúng không chị? Dạ đúng rồi. Anh sửa gì ạ? Chị đi làm nó là giật đồ mà sao nó không có chạy được ấy. Nhà anh ở đâu anh? Nhà em ở đường Hoa Thụ ngay. Lát em xuống nha. Nhà anh có đang ở nhà không? Em đi làm có con em ở nhà ấy, thì có gì thì xuống đi gọi cửa nó đang mọi người ra em nhà làm đó rồi. Dạ. Cô tới sửa máy giặt á, nãy ba con có gọi cho cô á. Dạ. Mở cửa cho cô vô nha. Dạ. Dạ. Máy giặt thì ba để ở đâu? Rồi để cô coi cô sửa nha. Dạ. Hôm nay con rồi cô sửa đây luôn nha, con cứ chơi đi. Dạ. Lát xong rồi cô gọi cho ba con. Dạ. Này nó full motor.
hay sao? Cho vợ cầm máy cũng rất
Con ơi, cô về nói với ba con là ấy là kiểm tra coi được chưa, vậy có gì là gửi tiền qua sau cũng được nha. Dạ, cảm ơn cô. Dạ, cô về nha.